Người đàn ông này ra tay nhanh như tia chớp, chỉ trong chớp mắt đã quét sạch toàn bộ sinh vật ngoài hành tinh trước mặt. Thế nhưng còn chưa kịp làm màu thì một người phụ nữ tóc bạc khác đã bình tĩnh tiến lại gần hắn. Cảm nhận được nguy hiểm, người đàn ông lập tức điều khiển toàn bộ vũ khí xung quanh, hình thành một vòng vây dày đặc bao quanh đối phương. Chỉ với một cái vẫy tay, vô số viên đạn như mưa trút xuống. Nhưng điều khiến người ta kinh ngạc là đợt tấn công dữ dội ấy lại không khiến người phụ nữ kia dừng lại dù chỉ một chút. Cô ta chỉ nhẹ nhàng nâng tay, người đàn ông liền bị hất văng ra xa, ngất lịm tại chỗ. Chứng kiến cảnh đó, cô gái này lập tức nhảy ra khỏi toa tàu, tung đòn tấn công sấm sét mạnh nhất của mình. Nào ngờ, đối phương không những dễ dàng hấp thụ toàn bộ năng lượng sét mà còn tùy tiện hoàn trả lại theo đường cũ. Cô gái cũng không kịp phản ứng, bị chính chiêu thức của mình đánh trúng và ngã gục. Thấy đồng đội lần lượt bị hạ gục, dựa vào khả năng dịch chuyển như bóng ma, anh liên tục xuất hiện xung quanh đối thủ, tung ra hàng trăm cú đánh chỉ trong tích tắc. Thế nhưng tất cả đều vô ích. Không lâu sau, cô ta tiến tới toa tàu cuối cùng. Một bộ phim với những cảnh combat cực kỳ đã mắt, nếu chưa xem thì hãy thử ngay nhé các bạn. Đảm bảo sẽ không khiến mọi người thất vọng. Tên phim mình để trong phần bình luận nhé.